cuộc đời vốn dĩ vô thường. Có những điều ta nghĩ là may mắn, nhưng thực chất lại là thử thách. Có những mất mát tưởng chừng đau khổ, nhưng lại mở ra con đường tốt đẹp hơn. Hôm nay, hãy cùng kênh Cổ Nhân Xưa khám phá 5 câu chuyện thấm thía, giúp bạn nhìn thấu quy luật, phúc và họa, được và mất. Hiểu được điều này, bạn sẽ bớt lo lắng khi đối diện với những biến cố trong đời. Câu chuyện thứ nhất, người đàn ông giàu có nhưng không ngủ yên. Ở giữa trung tâm thành phố xa hoa, nơi những tòa nhà cao chọc trời đứng sừng sững như biểu tượng của quyền lực và sự thành công, có một căn biệt thự lộng lẫy, nơi ở của Trần Hạo. Hạo là một doanh nhân giàu có bậc nhất. Ông sở hữu hàng chục công ty, hàng nghìn nhân viên làm việc dưới trướng. Tiền bạc không bao giờ thiếu. Mỗi ngày, con số trong tài khoản của ông tăng lên chóng mặt. Nhưng có một điều kỳ lạ, ông không bao giờ có một giấc ngủ ngon. Mỗi đêm, Hạo đều nằm trằn trọc trên chiếc giường rộng lớn phủ đầy gối lụa cao cấp. Ánh mắt ông luôn hướng về trần nhà, tai vọng lên nghe ngóng. Bất cứ tiếng động nhỏ nào, dù là gió thổi qua cửa sổ hay tiếng bước chân của người giúp việc, cũng khiến ông giật mình tỉnh dậy. Trên tủ đầu giường, một khẩu súng lục nhỏ luôn nằm im lìm trong hộp gỗ. Đó là thứ duy nhất khiến ông cảm thấy an toàn trong căn nhà đầy đủ tiện nghi này. Người ngoài nhìn vào, ai cũng nghĩ rằng Trần Hạo đang sống một cuộc đời trong mơ. Nhưng thực chất, ông sống trong lo âu sợ hãi. Lúc nào cũng canh cánh trong lòng một nỗi bất an vô hình. Ngày trước, Trần Hạo cũng từng là một chàng trai nghèo khó. Ông lớn lên trong một gia đình lao động bình thường, nơi cha mẹ phải chắt chiu từng đồng bạc để nuôi con. Cũng vì thế, Hạo sớm nung nấu ý chí làm giàu. Ông lao vào công việc, làm ngày làm đêm, bất chấp mọi thủ đoạn để leo lên đỉnh cao của sự nghiệp. Nhưng cái giá của sự thành công ấy lại đắt hơn những gì ông tưởng. Kẻ thù ngày càng nhiều, đối thủ kinh doanh luôn rình rập, chỉ chờ ông sơ suất để lật đổ. Những kẻ từng là bạn bè, giờ đây quay lưng vì ganh ghét đố kỵ. Ngay cả những người thân cận cũng không còn đáng tin. Trong lòng Hạo, ai cũng có thể là kẻ phản bội. Gia đình không còn như xưa. Vì mải mê kiếm tiền, ông chẳng còn thời gian dành cho vợ con. Người vợ từng cùng ông trải qua những ngày gian khổ, giờ đã rời xa vì không thể chịu nổi một người chồng luôn căng thẳng nóng nảy. Con cái ông, dù sống trong nhung lụa nhưng lại xa cách cha đến mức chẳng còn tình cảm. Đối với chúng, ông chỉ là một cây AT. Em biết đi, niềm vui không còn nữa. Trần Hạo từng nghĩ rằng khi giàu có, ông sẽ được tận hưởng cuộc sống, được làm những điều mình thích. Nhưng giờ đây, ông nhận ra mình chẳng còn ham muốn gì cả. Những món ăn đắt tiền, những chuyến du lịch xa hoa, những chiếc xe sang trọng, tất cả đều không mang lại cảm giác hạnh phúc. Ông chỉ thấy trống rỗng. Một ngày nọ, Trần Hạo nhận được tin dữ. Công ty của ông bị đối thủ chơi xấu, cổ phiếu rất thảm hại, nguy cơ phá sản cận kề. Từ một người đứng trên đỉnh cao quyền lực, ông bị kéo xuống vực thẳm trong nháy mắt. Những kẻ từng nịnh bợ ông nay quay lưng, bỏ rơi ông không chút do dự. Những người thân cận, người từng được ông tin tưởng, lại chính là những kẻ bán đứng ông vì tiền. Hạo sụp đổ hoàn toàn. Trong cơn tuyệt vọng, ông tìm đến một người bạn cũ, một người bạn thời nghèo khó mà ông đã lãng quên từ lâu. Người bạn ấy giờ chỉ là một thầy giáo bình thường, sống một cuộc sống giản dị nhưng thanh thản. Ngồi đối diện nhau trong quán trà nhỏ, Hạo nhìn người bạn cũ, trong lòng trào dâng bao cảm xúc. Người này không giàu có, không quyền lực, nhưng ánh mắt lại bình thản đến lạ. Còn ông, dù từng đứng trên đỉnh cao danh vọng, lại chưa từng có một ngày yên bình. Hạo hỏi bạn mình, tớ đã có tất cả, nhưng tại sao tớ vẫn không hạnh phúc? Người bạn chỉ cười nhẹ, rót một chén trà, rồi chậm rãi nói, vì cậu chưa bao giờ thực sự có được chính mình. Lời nói ấy như một nhát dao xuyên vào lòng Trần Hạo. Cả đời ông mải mê, theo đuổi tiền tài, quyền lực, nhưng chưa bao giờ dành thời gian để lắng nghe chính mình, để cảm nhận sự bình yên thực sự. Hạo chợt nhớ lại những ngày còn trẻ, khi ông và người bạn này chỉ có một ước mơ đơn giản, mở một quán trà nhỏ, sống an yên bên những trang sách, những câu chuyện đời thường. Nhưng ông đã bỏ qua giấc mơ đó, chạy theo một thứ xa vời hơn, thứ mà giờ đây ông nhận ra không thực sự đáng giá. Tối hôm đó,
Lần đầu tiên sau nhiều năm, Trần Hạo có một giấc ngủ yên bình. Sau biến cố, Trần Hạo quyết định rời xa thương trường. Ông bán đi tài sản, giữ lại một khoản vừa đủ, rồi chuyển đến một vùng quê yên bình. Ông không còn là doanh nhân hào nhoáng của ngày xưa, mà trở thành một người đàn ông giản dị, sống cuộc đời thanh thản. Người ta nói ông từ bỏ tất cả, nhưng với Hạo, ông lại thấy mình được rất nhiều. Được bình yên, được sống thật với chính mình, được tận hưởng những ngày tháng nhẹ nhàng mà trước đây ông chưa từng có. Sau bao năm sống trong lo âu, sợ hãi, ông mới thực sự hiểu rằng giàu có không đồng nghĩa với hạnh phúc. Hạnh phúc không nằm ở tiền bạc, mà ở tâm hồn an yên. Người thực sự thành công không phải là người có nhiều tiền nhất, mà là người có thể mỉm cười bình thản mỗi ngày. Vậy, bạn có đang mải mê chạy theo tiền bạc mà quên mất chính mình không? Bạn có chắc rằng khi giàu có, bạn sẽ hạnh phúc không? Hãy sống sao cho khi nhìn lại, bạn không tiếc nuối những tháng ngày đã qua. Hạnh phúc không đến từ những con số trong tài khoản, mà đến từ một trái tim thanh thản, một tâm hồn không lo âu. Câu chuyện thứ hai, bi kịch của người được chiều chuộng quá mức. Trong một khu biệt thự xa hoa bậc nhất thành phố, nơi những cánh cổng sắt nặng nề tách biệt thế giới bên ngoài, cuộc sống của Ngọc Anh là một cô gái mà ai cũng phải ghen tị. Từ nhỏ, Ngọc Anh đã là công chúa trong mắt bố mẹ. Cô sinh ra trong một gia đình giàu có, với cha là một doanh nhân thành đạt, mẹ là một nhà thiết kế danh tiếng. Mọi thứ cô muốn đều được đáp ứng ngay lập tức. Nếu cô thích một chiếc váy, người giúp việc sẽ chạy đi mua về trong vài giờ. Nếu cô muốn một chuyến du lịch, vé máy bay hạng thương gia sẽ đặt ngay ngày hôm sau. Cô không cần phải nỗ lực, không cần phải đấu tranh, chỉ cần mở miệng là có cả thế giới phục vụ. Ai cũng nghĩ rằng Ngọc Anh là người hạnh phúc nhất trên đời, nhưng thực sự có phải vậy không? Từ khi còn nhỏ, Ngọc Anh đã được dạy rằng cô không cần làm gì cả, chỉ cần tận hưởng cuộc sống. Con gái của mẹ không cần phải vất vả. Mẹ cô thường nói, chỉ cần con thích, bố sẽ mua cả thế giới cho con. Cha cô tự hào khẳng định, và đúng như vậy. Từ trường học đến bạn bè, từ thức ăn đến quần áo, tất cả đều được bố mẹ cô lựa chọn sẵn. Ngọc Anh chưa từng biết đến cảm giác đói, chưa từng lo lắng chuyện tiền bạc, chưa từng phải đối mặt với khó khăn. Nhưng cũng vì thế, cô chưa bao giờ học cách tự lập. Bạn bè của cô cũng giống cô, những đứa trẻ giàu có, quen được chiều chuộng. Họ gặp nhau trong những quán cà phê sang trọng, lái xe hàng hiệu, nói về những món đồ xa xỉ. Họ không bao giờ nói về tương lai, vì đối với họ, tương lai đã được bố mẹ sắp đặt sẵn. Nhưng sâu trong lòng, Ngọc Anh luôn cảm thấy có điều gì đó không ổn. Năm 20 tuổi, Ngọc Anh gặp Minh, một chàng trai xuất thân từ một gia đình bình thường nhưng đầy nghị lực. Minh không giàu có, nhưng anh có hoài bão, có ước mơ. Anh làm việc chăm chỉ để có thể tự lập, để xây dựng một tương lai tốt hơn. Ngọc Anh yêu Minh, nhưng cô không hiểu được cách anh sống. Sao anh phải vất vả vậy? Chỉ cần nói với em có thể giúp anh, cô đề nghị. Minh chỉ cười, anh muốn tự đi trên đôi chân của mình. Nếu em cho anh mọi thứ, anh sẽ chẳng còn gì để cố gắng. Câu nói ấy khiến Ngọc Anh chạnh lòng. Cô chưa bao giờ nghĩ rằng có những người lại muốn vất vả. Đối với cô, cuộc sống là hưởng thụ, là không phải lo nghĩ. Tình yêu của họ nhanh chóng đi vào bế tắc. Minh cảm thấy Ngọc Anh không hiểu được nỗi khổ của những người phải tự mình vươn lên. Ngọc Anh cảm thấy Minh quá xa lạ với thế giới của cô, và thế là họ chia tay. Lần đầu tiên trong đời, Ngọc Anh mất đi một thứ mà cô không thể mua lại. Sau khi chia tay Minh, Ngọc Anh tiếp tục cuộc sống xa hoa của mình. Cô tiêu tiền để quên đi nỗi buồn, lao vào những cuộc vui để khỏa lấp sự trống rỗng trong lòng. Nhưng càng hưởng thụ, cô càng cảm thấy chán nản. Rồi một ngày, tai họa ập đến. Công ty của cha cô bị phá sản, một cú sốc quá lớn đối với gia đình cô. Từ một gia đình giàu có, họ rơi vào cảnh nợ nần chồng chất. Căn biệt thự bị bán đi, tài khoản ngân hàng bị đóng băng. Lần đầu tiên trong đời, Ngọc Anh bị đẩy ra khỏi lồng kính. Những người bạn giàu có trước đây lập tức quay lưng,
Không còn những bữa tiệc xa hoa, không còn những bộ váy đắt tiền, không còn ai phục vụ. Cô từng chút một, Ngọc Anh nhận ra rằng từ trước đến nay cô không có bất kỳ kỹ năng nào để sống sót trong thế giới thực. Cô không biết làm việc, không biết kiếm tiền, thậm chí không biết nấu một bữa ăn đơn giản. Cô hoảng loạn, cô sợ hãi, và cô nhận ra rằng cả đời mình cô chưa từng thực sự hạnh phúc. Sau một thời gian chật vật, Ngọc Anh quyết định tự lập. Cô xin việc ở một quán cà phê nhỏ. Những ngày đầu tiên là cơn ác mộng. Cô không biết pha cà phê, không biết lau dọn, không biết cách nói chuyện với khách. Nhưng dần dần cô học được. Lần đầu tiên trong đời, cô nhận ra niềm vui khi tự mình làm được một điều gì đó, khi nhận được đồng lương đầu tiên. Dù ít ỏi, nhưng cô thấy nó quý giá hơn tất cả những món đồ đắt tiền mà bố mẹ từng mua cho cô. Cô bắt đầu trân trọng những thứ nhỏ bé trong cuộc sống. Một bữa ăn đơn giản cũng trở nên ngon miệng hơn. Một buổi chiều thảnh thơi cũng trở nên ý nghĩa hơn. Cô gặp lại Minh. Giờ đây, cô không còn là cô gái sống trong nhung lụa nữa, mà là một người đã hiểu giá trị của lao động, của sự cố gắng. Minh nhìn cô, mỉm cười. Bây giờ em đã hiểu rồi, đúng không? Ngọc Anh gật đầu. Em đã từng có tất cả, nhưng lại chẳng có gì cả. Giờ em chẳng có gì, nhưng em lại cảm thấy mình có cả thế giới. Từ một cô gái được chiều chuộng quá mức, Ngọc Anh đã học được rằng hạnh phúc không đến từ việc được phục vụ, mà đến từ việc tự mình tạo ra giá trị. Cô từng nghĩ rằng có tiền là có tất cả, nhưng cô đã sai. Hạnh phúc không phải là được nuông chiều, mà là được tự mình nỗ lực, được tự mình trải nghiệm, được tự mình đứng vững. Nếu bạn được nuông chiều quá mức, có thể bạn sẽ không bao giờ biết đến sự đau khổ, nhưng bạn cũng sẽ không bao giờ biết đến niềm vui khi tự mình vượt qua khó khăn, khi tự mình chạm đến thành công. Cuộc sống không phải là một con đường trải đầy hoa hồng, nhưng chính những chông gai mới làm nên giá trị thật sự của hạnh phúc. Vậy bạn có đang sống trong một lồng kính mà không nhận ra không? Bạn có đang nghĩ rằng hạnh phúc là khi có tất cả mà không cần cố gắng không? Hãy nhớ rằng hạnh phúc không nằm ở những gì bạn có, mà ở những gì bạn đã cố gắng để đạt được. Câu chuyện thứ ba là cánh cửa khép lại, cánh cửa khác mở ra. Hà ngồi thẫn thờ trước màn hình máy tính. Tay cô run run bấm mở email. Những dòng chữ lạnh lùng hiện lên trước mắt. Chúng tôi rất tiếc phải thông báo rằng do tình hình tài chính khó khăn, công ty buộc phải cắt giảm nhân sự. Hợp đồng của bạn sẽ chính thức kết thúc vào cuối tháng này. Cô như đứng hình. 7 năm trời cống hiến, làm việc quên ăn quên ngủ. Hà chưa từng nghĩ rằng một ngày nào đó cô sẽ bị sa thải. Cô luôn là một nhân viên giỏi, hoàn thành xuất sắc công việc, luôn nhận được lời khen từ cấp trên. Nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Khi công ty đối mặt với khủng hoảng, họ buộc phải cắt giảm, và cô nằm trong danh sách đó. Hà thu mình trong góc nhà, nước mắt lặng lẽ rơi. Cô không biết phải làm gì tiếp theo. Sau ngày cuối cùng rời khỏi công ty, Hà rơi vào một khoảng trống vô định. Mỗi sáng, thay vì vội vã chuẩn bị đi làm, cô chỉ ngồi thẫn thờ bên cửa sổ, nhìn dòng người hối hả. Cô cảm thấy mình vô dụng, như thể giá trị của bản thân đã bị xóa bỏ cùng với công việc cũ. Hà bắt đầu gửi CV khắp nơi, nhưng thị trường việc làm không hề dễ dàng. Hàng loạt email từ chối khiến cô mất dần niềm tin. Những công ty chấp nhận phỏng vấn thì lại đưa ra mức lương quá thấp, hoặc yêu cầu cô làm những công việc mà cô không yêu thích. Cô cảm thấy như đang đi vào ngõ cụt. Một buổi chiều, mẹ cô ngồi xuống bên cạnh nhẹ nhàng nói: "Con cứ mãi nhìn vào cánh cửa đã đóng lại, mà không nhận ra có những cánh cửa khác đang mở ra trước mắt." Câu nói ấy khiến Hà giật mình. Cô đã quá chìm trong nỗi tuyệt vọng mà quên mất rằng đây có thể không phải là kết thúc, mà là một khởi đầu mới. Trong những ngày thất nghiệp, Hà có nhiều thời gian hơn để suy nghĩ về bản thân. Cô chợt nhớ lại, từ lâu mình đã luôn yêu thích viết lách. Khi còn làm việc, cô từng có ước mơ viết sách, nhưng công việc bận rộn khiến cô không có thời gian theo đuổi. Giờ đây, khi không còn bị bó buộc bởi công việc cũ, cô quyết định thử sức. Hà bắt đầu viết những bài blog về hành trình thất nghiệp của mình.
Cô chia sẻ những cảm xúc chân thật nhất, những bài học mình rút ra. Cô không ngờ rằng bài viết của cô lại được nhiều người quan tâm. Nhiều độc giả đã nhắn tin cảm ơn, vì họ cũng đang ở trong hoàn cảnh giống cô và cảm thấy được an ủi khi đọc những lời cô viết. Một ngày nọ, một trang web về phát triển bản thân đã liên hệ với cô, mời cô viết bài cho họ với mức thù lao đáng kể. Hà không tin vào mắt mình. Lần đầu tiên, cô kiếm được tiền từ chính niềm đam mê của mình. Nhờ những bài viết chất lượng, Hà dần được nhiều tạp chí và công ty truyền thông chú ý. Một nhà xuất bản ngỏ lời muốn cô viết một cuốn sách về chủ đề vượt qua khủng hoảng nghề nghiệp. Từng ngày trôi qua, cô nhận ra rằng mình không chỉ đơn giản là tìm được một công việc mới, mà còn tìm thấy một con đường hoàn toàn mới. Một con đường khiến cô thực sự hạnh phúc. Nếu ngày đó cô không mất việc, có lẽ cô vẫn sẽ mãi quẩn quanh trong guồng quay công việc, không bao giờ dám theo đuổi giấc mơ thật sự của mình. Giờ đây, cô hiểu rằng đôi khi mất mát chính là một cơ hội cải trang. Bạn có từng trải qua cảm giác mất mát như Hà không? Có thể bạn đang đau khổ vì mất một công việc, một mối quan hệ hay một điều gì đó quan trọng trong cuộc sống. Nhưng hãy nhớ rằng mọi cánh cửa đóng lại đều dẫn bạn đến một con đường mới. Mất mát không phải là dấu chấm hết, mà là cơ hội để bạn tìm thấy điều tốt đẹp hơn. Và nếu bạn đang cảm thấy lạc lối, hãy nhớ rằng cánh cửa hạnh phúc vẫn đang chờ bạn mở ra. Câu chuyện thứ tư là ngọn lửa trong giông bão. Từ nhỏ, mình đã sống trong một gia đình nghèo khó. Cha mẹ anh làm nông, quanh năm vất vả ngoài đồng nhưng vẫn chẳng đủ ăn. Mỗi mùa mưa bão, căn nhà lụp xụp của họ lại dột khắp nơi. Gió lùa qua từng kẽ vách lạnh đến thấu xương. Mình là con cả trong nhà. Sau, anh còn 2 đứa em nhỏ. Vì nhà nghèo, Minh sớm hiểu rằng mình không thể có tuổi thơ vô tư như bao đứa trẻ khác. Anh vừa đi học, vừa phụ giúp cha mẹ làm ruộng. Có những ngày mệt đến mức nằm xuống là ngủ thiếp đi ngay. Dù khó khăn, Minh chưa từng có ý định bỏ học. Anh biết chỉ có tri thức mới có thể thay đổi số phận. Nhưng rồi bi kịch ập đến. Năm Minh 17 tuổi, cha anh đột ngột qua đời sau một cơn bạo bệnh. Gánh nặng gia đình đè lên vai người mẹ nhỏ bé. Không chịu nổi cảnh mẹ gầy rộc đi từng ngày, Minh quyết định nghỉ học để đi làm. Minh khăn gói lên thành phố với hy vọng kiếm được công việc đủ nuôi mẹ và các em. Nhưng giữa chốn phồn hoa, một cậu trai quê nghèo chẳng có bằng cấp, chẳng khác nào hạt cát giữa sa mạc. Anh xin vào một công trình xây dựng làm phụ hồ. Công việc vất vả, phải khuôn vác xi măng, gạch đá từ sáng sớm đến tối mịt. Mỗi ngày kết thúc, lưng anh đau nhức, bàn tay phồng rộp. Nhưng anh không dám than vãn, vì phía sau anh còn mẹ, còn 2 đứa em đang mong chờ từng đồng tiền anh gửi về. Có lần, Minh kiệt sức ngất ngay tại công trường. Khi tỉnh dậy trong trạm y tế, anh chỉ nghe loáng thoáng giọng một bác sĩ già: "Cậu còn trẻ, đừng để sức khỏe hủy hoại tương lai. Lao động quan trọng, nhưng nếu không có tri thức, cậu sẽ mãi chỉ là một người làm thuê mà thôi." Những lời ấy cứ vang vọng trong tâm trí Minh. Anh bắt đầu suy nghĩ, mình không thể cứ làm công nhân cả đời như thế này được. Phải có một cách nào đó để thay đổi số phận. Sau hôm đó, Minh tìm đến một trung tâm dạy nghề vào buổi tối. Ban ngày, anh vẫn đi làm, tối đến lại chạy vội đến lớp. Dù mệt mỏi, nhưng chưa một ngày nào anh bỏ cuộc. Anh chọn học nghề sửa chữa điện lạnh vì nhận ra đây là công việc có tương lai. 3 năm trôi qua, Minh đã trở thành một thợ sửa chữa giỏi. Với số vốn ít ỏi tích góp được, anh mở một tiệm nhỏ của riêng mình. Ban đầu khách ít, nhưng nhờ tay nghề tốt và thái độ làm việc tận tâm, dần dần cửa hàng của Minh đông khách hơn. Không dừng lại ở đó, Minh còn tự học thêm về kinh doanh. Anh hiểu rằng muốn thành công, không chỉ cần tay nghề mà còn cần biết cách quản lý. Chỉ vài năm sau, Minh mở thêm chi nhánh thứ 2, rồi thứ 3. Từ một cậu phụ hồ không ai biết đến, anh đã trở thành ông chủ một chuỗi cửa hàng sửa chữa điện lạnh có tiếng trong thành phố. Một ngày nọ, khi nhìn lại quãng đường đã qua, Minh chợt nhận ra tất cả những khó khăn mà anh từng đối mặt đều đã giúp anh trở thành con người mạnh mẽ hôm nay. Nếu ngày đó không mất cha, có lẽ
anh vẫn là một cậu học trò vô tư, không biết thế nào là trách nhiệm. Nếu không từng làm phụ hồ, anh sẽ không hiểu giá trị của lao động. Nếu không từng bị từ chối, anh sẽ không biết cách kiên trì. Những gian khổ không hề đánh bại anh. Ngược lại, chúng tôi luyện anh trở nên cứng rắn, kiên cường. Để rồi từ đó, anh tự tay viết nên câu chuyện thành công của chính mình. Minh quyết định dùng một phần lợi nhuận của mình để mở lớp dạy nghề miễn phí cho những bạn trẻ có hoàn cảnh giống anh. Ngày trước, anh muốn giúp đỡ họ, để họ cũng có thể vươn lên từ nghịch cảnh như anh đã từng. Cuộc sống chưa bao giờ dễ dàng, nhưng điều quan trọng không phải là tránh né khó khăn, mà là dám đối mặt và vượt qua nó. Nếu hôm nay bạn đang gặp khó khăn, hãy nhớ rằng gian khổ không phải để làm bạn gục ngã, mà để giúp bạn mạnh mẽ hơn. Nếu bạn cảm thấy mọi cánh cửa đang đóng lại, có thể chính là lúc bạn phải tự mở ra cánh cửa của riêng mình. Câu chuyện thứ 5 là tái ông thất mã. Là họa hay phúc chưa ai biết trước. Câu chuyện nổi tiếng của người xưa, tái ông thất mã, chính là minh chứng rõ ràng cho sự vô thường của phúc và họa. Ngày xưa, có một ông lão sống ở biên giới. Một ngày nọ, ngựa quý của ông bỏ đi. Hàng xóm ai cũng nói đó là điềm xui xẻo. Nhưng ông lão bình thản đáp, họa hay phúc chưa thể biết được. Một thời gian sau, con ngựa không những quay về mà còn dẫn theo một bầy ngựa hoang. Người trong làng ai cũng chúc mừng ông lão vì vận may này. Nhưng ông vẫn điềm nhiên nói, phúc hay họa chưa thể biết trước. Sau đó, con trai ông trong lúc cưỡi ngựa bị ngã gãy chân. Người ta lại than thở rằng đó là tai họa. Ông lão vẫn bình thản, họa hay phúc chưa thể biết trước. Một thời gian sau, chiến tranh xảy ra. Tất cả thanh niên trai tráng trong làng đều bị bắt đi lính, và nhiều người không trở về. Nhưng con trai ông vì bị thương nên không phải ra trận và giữ được mạng sống. Từ câu chuyện này, ta thấy rằng những gì ta nghĩ là may mắn hay xui rủi chỉ là nhận định nhất thời. Thực tế phúc và họa có thể đổi chỗ bất cứ lúc nào. Cuộc sống luôn thay đổi, không có gì là mãi mãi. Điều quan trọng nhất không phải là cố gắng kiểm soát mọi thứ, mà là giữ một tâm thế bình thản trước mọi biến động. Không quá vui mừng khi có được điều gì, vì có thể đó không phải là phúc thực sự. Không quá đau khổ khi mất đi điều gì, vì có thể đó là cơ hội để ta tìm thấy điều tốt đẹp hơn. Luôn giữ vững niềm tin vào nhân quả, vì mọi sự xảy ra đều có lý do của nó. Khi hiểu được rằng phúc họa vô thường, mọi thứ đều tùy duyên, ta sẽ không còn quá lo lắng hay sợ hãi trước những thay đổi trong cuộc sống. Hãy sống ngay thẳng, lương thiện, làm những điều tốt đẹp, rồi cuộc đời sẽ an bài những gì xứng đáng dành cho ta. Nếu câu chuyện này truyền cảm hứng cho bạn, hãy đăng ký kênh để cùng nhau khám phá thêm những bài học cuộc sống ý nghĩa nhé.